Đội Việt Nam xuất phát với sơ đồ chiến thuật có 3 hậu vệ giống như Pang So. Cơ hội đầu tiên và bắn giá kịp thời của thủ môn U23 Myanmar Tissamin. Cầu thủ Việt Nam bắn đá tốt quả phạt này. Hoàng Đức, bóng đập hàng rào. Đường chuyền của Hồ Tấn Tài. Thêm một pha dứt điểm. Khoảng trống, sút bóng. Wow! 1-0 cho U23 Việt Nam. Và ghi bàn của Triệu Việt Hưng. Và đá phạt góc đã tạo ra những lộn xộn hàng phòng ngự của U23 Myanmar. Việt Hưng đã có cơ hội tung ra cú đá bằng chân trái sở trường. Tất cả chúng ta chắc chắn là chưa quên bàn thắng rất quan trọng của Việt Hưng vào lưới U23 Indonesia ở những giây cuối cùng. Amit, cú đá khá nguy hiểm. Có thể nói sự có mặt tiếp cận cầu môn. Hoàng Đức có chân trái rất khéo và luôn có thể tạo ra những pha phạt góc nguy hiểm. Một pha dâng cao của Hồ Tấn Tài. Hoàng Đức, đường chuyền của Việt Hưng đối mặt và bắn đá kịp thời của thủ môn Tissamin. Tình huống để mất bóng hết sức nguy hiểm, có thể dứt điểm. Rất may là đội bạn đã sút trượt. Đức Chiến đã bị đau. Đường chuyền hết sức nguy hiểm. Tiến Linh, Việt Hưng, Hoàng Đức, pha chặn bóng Thu Đen So. Hoàng Đức để mất bóng. Cú đá hết sức nguy hiểm. Hoàng Đức để mất bóng và đội bạn đã chớp thời cơ, suýt nữa ghi bàn. Đệm bóng không vào. Đó là Bảo Toàn, cầu thủ mới vào sân. Rất mạnh mẽ. Số đông rồi. Tiến Linh không vào. Giữa vòng vây chật hẹp, cầu thủ áo đỏ vẫn tung ra được cú sút chân trái. Tuy nhiên thêm một lần chúng ta thấy sự xuất sắc của Tissamin. Tissamin chính là cầu thủ hay nhất của Myanmar đến lúc này. Cú đá cận chân, nhưng trong hiệp 1 bóng đá 2 lần trúng cầu môn của thủ môn Tissamin. Tissamin cũng đã xuất sắc ở trận đấu ngày hôm nay. Để bóng vào rất nhanh. Tỷ số trận đấu được đưa lên 2-0. Đến lần này thì Tissamin đã không thể cứu thua được nữa. Pha bóng nhanh như điện xẹt của U23 Việt Nam. Chúng ta xem lại hàng loạt những pha phối hợp Thanh Thịnh đột phá và thực hiện pha căng ngang. Một
pha đệm bóng đầy cảm giác gần cầu môn của Tiến Linh. Thẻ đỏ, thẻ vàng thứ hai dành cho Win Anh Tun. Rất đáng tiếc. Win Anh Tun chính là người được chờ đợi nhất tràng công của Myanmar. Hôm nay anh chơi không được như ý và ức chế. Trong khoảng 1 phút đã phải nhận 2 thẻ vàng. Win Anh Tun nổi nóng. Đối mặt, sút bóng. Không vào. Chút nữa là tỷ số được đưa lên 3-0. Cơ hội dành cho Trần Bảo Toàn, cầu thủ của Hoàng Anh Gia Lai. Tình huống lúng túng của trung vệ Iaung. Cú đá đốc sạc hàng. Đó là Martin Lò. Không vào. Martin Lò đã tung ra cú đá từ xa bất ngờ và rất chính xác.